Mấy bà có biết tại sao mà tôi hay quay clip tôi chỉ nói khúc đầu mà khúc sau tôi để nhạc không? Tại làm biến với lại không biết nói gì với bà. Mấy bà có thể nào comment cho thêm cái câu chuyện để tôi nói hết clip được không? Bữa nay tôi làm bánh cuốn bằng bánh tráng nha. Trời ơi, ăn siêu ngon. Mấy bà thử chiên ốp la lên đi, xong rồi cuốn như vậy nè, ăn dính cực kỳ dính nha mấy bà. Trời ơi siêu ngon luôn, rồi chân gà hấp hành nữa. Đó, nói tới đây là tôi hết ý rồi đó. Bây giờ phải chi có bà nào comment có cái chủ đề gì đi là tôi bàn tán hết cái clip cho mấy bà nghe. Trời ơi, tôi nói một nửa clip một nửa sao cho mấy bà nghe nhạc thì tôi thấy nó cũng hơi nhàm nhưng mà không có ý tưởng mấy bà ơi, mấy bà giúp tôi với. Ê, bánh cuốn mấy bà nhớ xào thịt lên, đặc biệt là cái mục nhĩ ăn rất là hôi nha, thì mấy bà phải ngâm nước rồi xong rồi trụng với nước sôi rồi xong rồi rửa rồi mấy bà xào một nhĩ riêng rồi mới cho thịt vô nha, chứ không là nó hôi vậy lắm khỏi ăn luôn đó mấy bà. Rồi xong mấy bà cuốn cho tôi 2-3 lớp bánh tráng đi để hấp lên nó không có bị tét ra nha, nhớ chét vào ăn lên chứ không nó dính vô là ăn một đùm luôn đó mấy bà ơi. Thôi tụi mấy bạn với tôi nha.